久遠の昔、世界に4つの希望が現れた。人は希望へと集い、4つのペリシティリウムを築く。ペリシティリウム、それは人々の信仰と秩序、そして歩むべき4つの道。一つは朱雀、心をかける炎の翼。一つは白虎、血を抱きし鋼の鎧。Lần chơi thứ hai này thì mình sẽ comment để cho các bạn hiểu hơn về cốt truyện. Nếu bạn nào thích thì có thể xem nhé. Có thể hỏi gì cũng được. 一つは玄武、刃を秘める堅牢な盾。そして9と9が9を迎えるとき、根源なる意志、世界にフィニスを与える。世界の名はオリエンス。それは螺旋の内を巡るアギと待つ世界。彼らは自らの運命を自分たちで決めた。そう、死ぬことを恐れずに、死に直面する恐怖を知らずに。みんな大丈夫か。赤いマントの若い兵を見なかったか。見てない。あんたは。俺もだぞ。殺せ。Bạn nào hỏi gì cứ hỏi nha. Mình sẽ chỉ giải thích cơ bản thôi. Xem cái đoạn phim ở đầu ấy lúc nào cũng rất là hay, cảm động. Có bạn nào đang xem ấy nhở? Bạn nghe mình nói không?
僕はここだ。 Cái anh này là anh trai của Makina. Đáng nhẽ là kiểu chỉ là lính hậu cần thôi, nhưng mà gặp Ace thế là mới kể chuyện là kiểu ghen với cả em trai ấy. Ghen cả Makina vì Makina là học viên. イー様、 Agito còn đâu ông này thì chỉ là kiểu lính quèn thôi. Thế là Ace này mới cho một cơ hội để ra chiến trường, nhưng mà cùng lại chết. もう無理ですね。分かってる。来てくれてありがとうな。父、少し休もう。 Tên của class Zero thì được đặt theo tên của bộ bài Tây. お前の名前 Mỗi đứa là từ số 1 cho đến số 変だ 12. よ。 13 chứ. 12 à? マキナ 12. 名付けはわかんないね。 12 thiếu 10. 俺もお前も死ぬのかな。マキナ、元気でな。レム、もう一度会いたいな。父、お前が一緒でよかった。やだ、怖い。やだ、死にたくない。Nhạc bản quyền.
番だぜ。こちらクラスゼロ。ぶっ倒せ。マカロン頼んだ。お任せください。届いたようだな。選手交代です。俺の番だぜ。ぶっ倒せ。お任せください。名を失いし戦士に感謝をしĐi よう。 chi sao nó không điều khiển được. 私が師匠を務める倉雨だ。諸君はこれよりスザククリスタルを封じている広告のジャマーを捜索破壊してほしい。了解した。 Chơi với những bạn mà đã thế là quen với cái đầu tiên là sẽ hơi khó một chút. まずは中央エレベーターを使用して飛空艇発着場に停泊している白虎機関を調べてくれ。スザクの命運は諸君らにかかっている。クリスタルの加護をあれ。Thì con này là con boss thì sau nó sẽ là level 200. これほどの魔力を貯めているなんて。 Thì sau phải đánh nó. Bây giờ thì vẫn chưa biết nó là cái gì, cụ thể là cái gì chưa biết nhưng mà có nhiều giả thuyết cho rằng nó là bằng túi của Trung Quốc. Cái ăn linh hồn của con người. Hình dạng nó là một con quái vật mà có 4 cái đầu. Cái đầu hình con gà, cái đầu gà. 逃げていった。何だったのでしょう。先ほどの報告にあった部隊を発見。相当に移る。早く配置につ Ok, け。 để tớ chỉnh mic lên cho to lên nhá. これよ Nghe り gì chưa? 降下します。福音です。どうしました。通信のテスト。くだらないことで連絡をしないでください。くだらないって。そちらはどうですか。予定通り作戦を開始した。こちらもです。シンクのところは。はいはーい、こっちも予定通り進行中。エイト。交戦中で忙しい。全員予定通りという。広告軍の手をついた奪還作戦はスザク軍の有利に運ぶかに思われた。しかし作戦開始から3時間、飛空艇部隊による突入作戦は実戦経験の不足や広告軍の迎撃により多くの部隊が目標に到達できず、作戦は困難を極めた。また陸上部隊も最大の武器である魔法が封じられたことでその力を生かせないまま損害を重ねてゆき、未だ魔導院に取り付けてはいなかった。クラスゼロ、聞こえるか。こちら諜報部。スザクを包んでいるジャマーの一部を発見した。飛空艇発着所にいる白虎機関の内部だ。案内するから向かってくれ。クラスゼロ、俺だ。正面のスイッチが見えるな。
分かってるとは思うが、抵抗する連中に遠慮はいらねえぞ。 có ai xem có bị chóng 館 mặt không? 内の装置に異常はないだと。バカな、現にここに魔法を使う奴らがいるんだ。 Mọi người cứ chê cái camera của game này là chóng mặt nhưng mà mình thấy bình thường. Chơi mấy game bắn súng này thì chóng mặt nhưng chơi game này không thấy chóng mặt gì. Không hiểu. 床の射出を急げ。 広告兵が降下してくるぞ。敵を想像して乗り込め。 Có 3 đứa thì mình thích điều khiển nào cũng được. Hay chuyển nhân vật này. 俺の番だぜ。 Mình thấy đứa nào tiện thì chuyển đấy thôi. Có 14 đứa cơ mà. 14 đứa điều khiển được cơ mà. Tôi đang tua game lên cho nhanh. Có cái option để chỉnh game lên cho nhanh, chạy nhanh hơn. Tôi tính mình đang chạy. ああ、お任せくださいです。任せてくれ。来やがった。これ以上進ませるな。ここで仕留めろ。中間班に侵入者。発見次第射殺せよ。 Trong nhiệm vụ thứ nhất này thì nó chỉ cho 3 đứa này thôi nhưng mà bắt đầu từ nhiệm vụ sau là nó sẽ cho 14 đứa. その奥がジャマー発生源だ。頼むぜ。 Con bác của cái này thì nó sẽ thì kiểu như mình phải canh ý. Canh đúng lúc để đánh chứ không phải là cứ đứng chỗ bấm nút thì không chơi này. Rất là khó. 相当完了。破壊には魔晶石を使いな。 撤収するぞ。 やったな。期間が落ちる前に早く脱出しな。 逃がすわけにはいかん。大きな力。 Kia 思い知れ。 làm gì đấy? Makina! レム。無理するな。大丈夫。それよりマキナ、クリスタルが。 Có ai chơi game này chưa nhỉ? そうだな。 Hay toàn là ク người リスタ mới ル chưa の chơi 力が rồi? 戻ってきてるみたいだ。行こう、マキナ。一部地域で魔法の回復を確認。戦える者は施設前に集合せよ。 Có mấy ông xem mà sao có mỗi một ông chat?確認兵器の反応を感知。ジャマーを搭載した新型魔導アーマーと思われる。直ちに向かってくれ。 Chơi
chờ con 31 này bay đi thì sẽ có một cái potion ở bên dưới 目標に対して特殊軍人の使用許可が下りた全力で mình 当たれ vừa phá được cái máy nhiễu âm của bạch hổ ấy, nên là sẽ Chu Tước sẽ dùng được ma thuật. Thì con 31 đấy bắt đầu thì nó bắt 死ななくても呼べる召喚だよ chạy đi ね ạ. Không có nó bị liệt. Ở đấy nó không làm gì được. Mình vừa đặt bom phá nổ cái máy nhiễu âm tinh thạch. Bây giờ も tướng う địch 一 này. 度報告しろ。はい、6番艦の大破確認しました。イレギュラーな部隊がいるようだな。401部隊と903部隊はどう Ông した này vẫn chưa biết là cái máy Ý cái định máy ô tô nhiễu Arimasen. âm nó bị phá. 呼び続けろ。 Nên không hiểu tại sao Chu Tước lại dùng được ma thuật. はっ、白夜一礼、白夜一礼、こちらくさび、応答願い先ほどの報告にあった161部隊の生き残りを呼べ。はっ。161部隊の魔法を使う連中を見たのは確かなのだな。はい。貴様はそれを目撃し逃走。その後部隊は全滅。間違いないな。はい。この事実を報告せ恐れねばから逃げる者など我らミリテス公国軍に存在しない。161部隊はスザクの魔法攻撃により壊滅。片付けろ。 Bắn chết luôn thằng đấy. ルシ君にではスザククリスタルを抑えられないということか。 Có ai chơi Final Fantasy 13 đi nhỉ? 最悪。どこのネズミだよ。 Nó cùng một vũ trụ với cả 13 đấy, nhưng mà nó không liên quan. Không phải cùng vũ trụ mà là cùng một cái concept về truyền thuyết, nhưng mà là hai vũ trụ khác nhau. Hôngと最悪。 Đấy là tướng địch. 生存者と合流。これより建物の制圧に向かう。 Chỉnh độ khó hơi dễ, nên là một hit nó chết luôn. Trong này thì God không phải muốn hủy diệt thế giới mà nó muốn mở cánh cổng đến với cả địa ngục. Nếu bạn chưa chơi thì mình sẽ không spoil. 最悪。 Nhưng mà trong này God không phải xấu. もう飽きたよ。 Trong 13 thì mình cũng không biết, mình chưa chơi. 終わりにしよう。 Cái bà tướng địch này thì bà ấy có một khả năng đặc biệt đấy là khi kiểu hồi sinh máy móc ấy. Điều khiển máy móc, hồi sinh máy móc. Thằng này chém rất là đau, nhưng mà đi chậm. Dùng katana. やったか。 Hồi đây, Pokemon của dòng Fantasy ở Kodai. Thì sau mình cũng được điều khiển những con triệu hồi này. 私の邪魔圏内で召喚したのか。 Cái
元に戻った。ルシの Hồi 力 đấy thì nhìn Lucy và nhìn rất giống Lightning. ここは頼んだ。言われなくても頼んだ。Đi chậm. 再起動。なんだ最悪。最悪だ。 Hơi dễ. Nhưng mà chỉnh khó lên tí nữa. Vì đây lần chơi thứ 2 rồi nên là nhân vật mình mạnh mà của nó thì yếu. 危ないところだった。最悪。あんたたちは一体そのマントの色。嘘。キュービ沈黙。ルシ君と通信不能。バカな。一体何が起きているんだ。朱雀クリスタルの完全解放を確認。各地で魔法反応。68地点にルシ。朱雀のルシが現れました。204部隊、208部隊、往診途絶。総員撤収準備。朱雀にいる全部隊に緊急通達。現時刻をもって状況終了。撤退を開始しろ。撤退だ。早くしろ。 Hoàn cảnh thế giới 本 này 部 là へ状 trong 況救急位置を伝達しろ。 trong thế giới này có 作戦 4 nước は北の夜明けに theo 移 tứ す。 tượng của tàu ấy. Chu tước này, bạch hổ, thanh long này, huyền vũ này. ここに来て覆されるとはな。 Thì bọn bạch hổ này tứ dưng lại 作戦開始からわずか điều 6 quân 時間。 sang xâm lược Chu tước. 赤のマントをまとったアギト候補 Đang hòa 生 bình. クラスゼロの活躍により朱雀奪還作戦は Chu tước suýt 電 thua 撃 thì 的成 được 功を収めた。 Galaxio cứu. そして彼らはこの作戦を機に歴史の表舞台に立つこととなる。この度朱雀に不幸な出来事が起こりました。先人の勇気と知恵が生み出した4カ国平和協定を踏みにじったミリテス公国の悪しき行為の結果です。このかくも悲しく、かくも悲惨で、かくも不幸な事件により我々は多くの友を失いました。不当に占領しているミリテス公国軍から村を、町を、住人を解放することに力を合わせることで合意いたしました。Chu tước là mạnh これ về は ma thuật. ルブルムの Bạch み hổ なら mạnh ず về máy móc. オリエンス Huyền vũ に thì 与え là られた試練です。 khỏe về 皆 thể さ dục. んは今日のこの日をオリエンス Thanh の long あ thì ら là 以上 toàn kiểu điều khiển quái vật. 禁止反応が何 Điều khiển quái vật với cả có rồng. 4 nước, mỗi nước một thế mạnh. 歴史家どもはこれをフィニスと呼ぶのかもしれませんな。くだらん。これは終わりの始まりなどではない。我らが生み出した最初の希望だよ。
時に王暦842年、ペリシテリウム玄武に向け大陸破壊兵器アルテマダンが投下された。これにより700年の歴史を持つロリカ同盟と呼ばれた国土はオリエンスの大地よりその姿を消した。朱雀の旗が立つとき、ペリシテリウム総流を要するコンコルディア王国は第2のアルテマダンが使用されるのを避けるため、自国領空および朱雀領であるルブルムの制空権防衛を開始した。さらにコンコルディア王国は戦火拡大を憂慮し停戦への道を模索していたが、朱雀側はそれを完全に拒否することとなる。朱雀領ルブルムの多くは未だ公国の占領下にあり、侵略に対する事実上の譲歩となる停戦を行うことは受け入れがたい事態であった。朱雀最高決定機関、通称八赤議会は連日にわたり湿地奪還のための激しい議論を交わしていた。やはり現在の兵力では公国との全面対決は厳しい状況と言わざるを得ないのでは。首都防衛と重要拠点の解放を最優先とし、地方は切り捨てていくしかなかろう。戦力の不足はルシで補えばいい。大型ではなかったとはいえ、公国はルシを用い侵略してきた。ならば我が国もルシをもって報復を行えばよいのだ。面白いことを言う。ルシが議会の要求などで動くと思っているのかね。しかしMỗi nước thì có hai Lucy là đệ nhất với đệ nhất thì rất là mạnh. Sức mạnh của thần thánh. Đệ nhị thì không chuyên đánh nhau mà lại có một cái kỹ năng nào đấy đặc biệt. ルシーは朱雀クリスタルの意志によってのみ動きます。ここでルシについて議論をしても解決にはならないでしょう。発言よろしいかしら。確か首都解放作戦に当たった候補生はクリスタルジャマーの影響を受けずに白虎ルシを撃退したと聞いています。その魔導技術を使い同等の兵士を作れないのでしょうか。Thì quốc hội đang muốn là tạo thêm những cái chiến binh với khả năng là không cần vào tinh thạch mới sử dụng được ma thuật. Thì bà này là bà này là mẹ của Class Zero. Bà xuất hiện nghe bà nói. 遅くなったわ。あの子らと同じことは簡単にはできないわ。高度の機密事項だから技術開示も不可能。ドクター・アレシア、クリスタルジャマーに関しては何か分かりましたか？そうね、私の計測だとあのジャマーは普通の人間に扱えるものじゃないわね。制御できるのはルシだけ。それとロリカ消失以後大掛かりなジャマー使用は確認されてないようだし、ジャマーに関してはルシに何かがあって今は使えない状況というところでしょうね。そうだったとして現状を打開する策は何かあるのかね。候補生の戦闘介入。現在の防衛戦力をそのままとし現状を打破するに
最もふさわしいかと。bà cầm tổ アギト候補生ともなれば戦力になることは間違いありませんが。 nếu mà nói ra thì spoil hết cả chuyện luôn. ペリシテリウム守護の拡大解釈にならんかね。ルシが動かんのでは選択の余地はなかろう。そうですね。委員長様のご判断を仰ぎましょう。mình bị dịch sai chưa sửa. 今は朱雀存亡の時です。誰もが試練にさらされています。アギト候補生たる彼らは朱雀のための戦いを厭わないでしょう。それでは議会での正式な裁可をしましょう。Nhớ mặt cái em này tại vì em này có một cái quét ẩn. Chương nào cũng phải đi tìm cái em này để nói chuyện. Thì đến cuối chương 8 thì sẽ cho mình tiền hay sao? Tiền với cả nhưng nhớ không nhầm là tiền với cả phụ kiện accessory ấy. Nhưng mà chương nào cũng phải nói chuyện với tụi con đấy, nhưng mà con đấy nó không ở một chỗ đâu, nó đi lung tung ấy. Đây học viện ma thuật. Nói chung là bà này bảo là sẽ giao cho mình mấy cái nhiệm vụ bí ẩn, bí mật với lại bẩn kiểu ám sát, ám giết thứ. Thì lần chơi đầu tiên là không có cái đấy đâu, lần chơi thứ hai thì mới có. Nên mình chơi lần thứ hai rồi. Thanh niên số nhỏ nhất game. 一応初めてとなるな。私が諸君の指揮隊長となる倉雨だ。指揮隊長？そうだ。諸君は私の指揮下に入ってもらう。すでに魔法局局長アレシア・アルラシアより許可が下りている。まさか。お帰れこら。俺らマザー以外の指図は受けねえぞ。おめえはお呼びじゃねえんだよこれ。Ăn đấm. Láo là thầy giáo. Giới thiệu rất là ngầu và lại số nhỏ, thanh niên số nhỏ rất game. マザーの決定だと言ってたでしょ。あなたマザーの命が聞けないの？気が済んだか。以後諸君は私の指揮のもとミッションに参戦してもらう。こちらから指示のないときは他の候補生と同じように院内で生活するがいい。院内で？そうだ。今までそんなことしてなかったのに、なんで急に？それもマザーから？ああ、ドクター・アレシアからの指示だ。ふん。それと候補生マキナ、候補生レム、入れ。
本日付でクラス0へ配属となる候補生マキナとレムだ。マキナクナギリです。よろしく。レム時宮です。よろしくお願いします。お目付け役ってところかしら。別名あるまでは自由にしろ。諸君の成果を期待する。クリスタルの加護をあれ。Nhận hai đứa đôi tình 改めてよろしく。 nhân この間は助かったよ。 xin chúa này vào. 助けてくれてありがとう。 Thằng Makina này thì bị ク nhiều ラス người ゼ ghét ロ đấy. って本当にあったんだね。私たちの間じゃ来年から七不思議の一つに加えようって言われてたくらいだし、それにすごいよね。たった3人でルシまで倒しちゃうなんて。あ、そういえばあの時みんな武器も魔法も普通に。本日より皆さんに朱雀からの作戦や指示を伝えるミリタリーオペレーションオーガニゼーションガイダンスロジスティックスエキスパート、略してモーグリクポ。人によってはミリタリーオペレーションガイダンスでモグと呼ぶクポ、好きな方で呼ぶクポ。よろしくお願いするクポ。好きな方？じゃあ Em này e hết モ bồ グ đó. リンだ。モグリン、モグリン、モグリンリン。違うクポ。リンはいらないクポ。 Cầm một cái chùy rất là nặng それ cho cả に người của em 名 ấy. 前は別にちゃんとあるクポ。なんていうの？ハッツミカミネロート様子なエリプルチクポ。でも難しいからモグリンでいいよ。いいよって何クポ？クポ？クポ？そういえば初めましてですよね。私はデュースです。キングだ。アリア。え？アリアさんっておっしゃるんですね。Trông thế thôi. Nhưng về sau em để sau đấy spoil thôi, không nói nữa. なんだここ。墓地って言うんだよ。あんた墓地って。消えた人たちの名を刻んで Class Zero này 歴 chỉ 史を được 残すところ。 nuôi ở một cái chỗ khác, không phải nuôi 私 trong た học ち viện. は死んだ人間の記憶を失いますからね。死んだ人間に生きてる人間が縛られないようにするクリスタルの配慮だって聞いたことあるけど。だから生きていた証としてノーイングタグを出撃前に残す。引き取り手のいないタグは死んだ者の証になるからね。そうして残ったタグの名をここに刻むの。朱雀のために死んでいった人だって。私は出会った人や一緒の作戦に出る人の名前を必ず書き留めておくの。そして作戦が終わった時に知らない名前がないか確認する。そこに覚えていない名前があった時はここに来て知り合いだったはずのその人を探す。思い出すことはできないけどね。んだよ。あ？忙しいんですが。や。Thằng Trey này thì kiểu bác học nhưng mà rất là hay nói lan man. Nhưng mỗi lần nó nói lan man là bọn kia đuổi, bọn kia đánh trống lảng rồi chạy mất.
クポクポクポ何ですか？ Mình thích đi nói chuyện với cả thành viên của Glass Hero tại vì có nhiều điều nói những người thú vị lắm. Có thể không nói với NPC khác nhưng mà nên nói chuyện với bạn này. これって何？レリック端末クポ。レリック。朱雀クリスタルが生み出しているとも言われている謎の多い異物ですね。時間や空間に干渉する力を持っているとも聞きます。そういう言い伝えもあるクポ。朱雀では魔法の力と合わせて端末や通信装置としても使用してるクポ。情報の記録などができるクポ。確か候補生は世界に点在する自然発生したレリックでも同じことができるのよね。その通りクポ。もし見つけたら調べてみるといいクポ。元気そうね。Nguồn lấy được từ linh hồn của người chết. Nên là không cần 時 tinh に thạch は休息も必要です。君たちとはクラスの外でもよく会うね。同じ魔導院で同じクラスにいる。会うのも当然だろう。そうだけどさ、俺はレムが朱雀に来ていたことも知らなかったからね。私だってマキナがいるって知ってたらちゃんと連絡してたよ。2ヶ月もすれ違ってたなんて信じられない。お二人は以前からお知り合いだったのですか？俺たち同じ村の出身なんだ。うん。合同演習で7年ぶりに会ったんだよね。変わってないからすぐ分かったよ。私はマキナが大きくなっててびっくりしたよ。
村にいた頃は私より小さかったのね。anh trai em trai thì thích con game này. そういうところも変わってないんだよな。Hai anh em thích một cô. 何か用？頑張ろうな。なんだい？何か用？調子は？やあ。Class Zero lúc đầu thì không thích nhau, ghét nhau. Từ thần băng giá là nói về cái ông Kurasame, ông thầy giáo của mình. お元気？なーに？兄さん、俺クラスゼロに入ったんだ。あの幻のクラスゼロだよ。Trong trường thì có 12 lớp. Phân chia theo từ lớp mà kiểu lớp học giỏi nhất đến lớp học ngu nhất ấy. 兄さんがどんな人だったのかさえ思い Class 出せ Zero ない。 thì từ trước đến nay không có trong trường. 朱雀を守って任務を成し遂げて亡くなったんだね。でも変なんだ。変？あの首都解放作戦で兄さんは出撃したことになってないんだ。どういうこと？軍部に問い合わせても教えてもらえなかった。出撃命令がないのにお兄さんは戦場にいた？それか記録には残せない極秘の任務に当たっていたか。マキナのお兄さんだもの。きっと精一杯できることをしてたんだよ。そうだと思いたいな。でもなんであんな最前線にいたんだ。なんで死んだんだよ兄さん。 Đến giờ mình phải đi rồi. Thì lúc khác mình sẽ stream tiếp nhá. Bye bye.